Bác gái ở quê lái xe ba gác bị lật, hai chân bị kẹt trong xe, có nguy cơ bị hoại tử. Tôi đập nát xe rồi đưa bà ấy đi bệnh viện. Cuối cùng cứu được đôi chân. Nhưng cả nhà bác lại trách tôi, nói tôi phá hủy kế sinh nhai, đòi tôi bồi thường chiếc xe. Tôi tự nhận xui xẻo, mua cho họ một chiếc ba gác mới. Nhưng gia đình họ lại được nước làm tới, và cứ thế ăn vạ tôi. Khi tôi từ chối trả phí tổn thất tinh thần, họ thừa lúc tôi không chú ý lèn vào phòng bệnh của mẹ tôi, rút ống thở oxy của bà. Sau đó sợ tôi truy cứu, lại đẩy tôi xuống vực núi. Khi tỉnh dậy, tôi quay về quá khứ. Đúng ngày bác gái bị lật xe và kêu cứu. Cứu tôi với, cứu với. Mọi người ơi, mau lại đây. Phía trước, một người phụ nữ trung niên đang nằm dưới đất kêu la. Đôi chân bị kẹt chặt dưới chiếc xe bị lật. Là bác gái tôi. Tôi không vội vàng, giả vờ không thấy, lái xe đi thẳng qua, không dừng lại chút nào. Đến khúc qua phía trước, tôi dừng xe, mở cốp xe, lấy vài tấm chắn đường ra, đặt ngang đường. Sau đó dùng bút lông lớn viết lên biển báo gần đó, mấy chữ to và rõ nét: đường này tạm ngưng, vui lòng đi đường khác. Làm xong mọi thứ, tôi quay về nhà. Chắc bác gái cháu sáng nay ra ngoài chờ hàng, giờ chắc sắp về tới rồi. Cháu có thấy bà ấy trên đường không? Không à, cháu không thấy ai quen cả. Không gặp thì tốt. Bác gái cháu là người tính toán chi ly, xa lánh chút cũng chẳng hại gì. Chú cháu lại còn mê cờ bạc, ngày càng tính toán chi ly, lại còn ác ý. Ít tiếp xúc với bà ta thì tốt hơn cho chúng ta. Chú tôi nghiện cờ bạc, tiền trong nhà đều đem đi đánh bạc. Vì thế mẹ tôi luôn thương bác gái, lo toan cho gia đình không dễ dàng gì, thường ngày đều nhường nhịn bà ấy rất nhiều. Không ngờ giờ lại nói ra những lời như vậy. Rốt cuộc là có chuyện gì? Mẹ không vô duyên vô cớ nói thế chứ? Chuyện qua rồi, trẻ con đừng để bụng làm gì. Biết vậy thôi, ăn cơm đi. Xem ra mẹ không định nói thêm, tôi cũng đành để vậy. Tính sau này từ từ tìm hiểu vậy. Đến tối muộn, tôi vẫn chưa nghe ai trong làng nhắc gì đến bác gái. Không biết do mấy chướng ngại tôi đặt phát huy tác dụng, hay vì con đường đó thực sự chẳng ai đi nữa. Đến nửa đêm, cửa nhà tôi bị gõ mạnh. Là thằng em họ Triệu kế tổ tìm đến. Mẹ tôi tối nay chưa về, mau bảo bác gái nấu cho tôi cái gì ăn đi. Tôi sắp chết đói rồi. Mau lên chứ. Lề mề cái gì? Còn lề mề nữa, tin tôi đi mách mẹ tôi không? À đúng rồi, khi bác gái nấu cơm thì cậu cũng đừng ngồi không. Cậu chẳng phải có xe sao? Lái xe đi tìm mẹ tôi về nhanh lên. Tiện thể mua cho tôi 2 cái đùi gà rán nữa. Tôi nói trước, sau này không được gõ cửa nhà tao nữa. Cậu dám nói với tôi kiểu đấy à? Ra đây, tôi đánh cậu bây giờ. Cơn giận bốc lên ngùn ngụt trong tôi. Quay người vào bếp, tay cầm con dao thường dùng để chặt xương đi ra cửa. Vừa mở cửa ra, Triệu kế tổ còn định mạnh miệng nói gì đó. Thấy tôi cầm con dao trên tay, lập tức câm như hến, vừa bo vừa chạy mà biến mất. Mẹ tôi cũng bị tiếng ồn đánh thức, khoác áo đứng ở cửa phòng. Mau ngủ đi, mệt cả ngày rồi. Đừng bận tâm loại người như nó. Lạ thật, mẹ tôi vốn đối xử rất tốt với Triệu kế tổ. Theo lời của mẹ, trẻ con không hiểu chuyện, người lớn nhường nhịn một chút cũng là điều nên làm. Rốt cuộc, nhà thím đã làm điều gì quá đáng đến mức khiến mẹ tôi phải nói như vậy, mới khiến tôi thắc mắc không ngừng như thế này. Sáng hôm sau, chú Út đã thô sạch số tiền trộm được từ nhà. Vừa về vừa chửi bới, đòi thêm tiền, không thấy thím ở nhà. Tưởng rằng thím trốn đi để không phải đưa tiền. Thế là ông bắt đầu đi khắp nơi tìm thím. Không ngờ cuối cùng lại tìm được thật. Còn gọi điện báo cho người trong làng đến giúp. Khi chú nhìn thấy thím, chẳng hề có ý định đưa thím đến bệnh viện. Thay vào đó, nhân lúc thím không thể cử động, ông lục lọi khắp người thím, lấy hết số tiền trên người thím ra, rồi cầm tiền bỏ đi thẳng. Cứ nằm đây đi, người ta sẽ đến cứu cô mà. Cứ nằm đi, người ta sẽ đến cứu cô mà. Tôi cùng những người khác trong làng chạy đến sau đó. Thấy cảnh tượng ấy, vài người tốt bụng định lao vào đập nát chiếc xe ba gác để cứu thím ra. Nhưng bài học từ kiếp trước khiến tôi nhớ mãi không quên. Hôm nay, ai làm người tốt cứu thím, người đó sẽ bị vu oan. Chiếc xe ba gác này là vật quý giá của thím. Nếu chúng ta làm hỏng nó, sau này thím biết sống sao?
Giờ này mà còn nghĩ đến cái xe à? Cứu người trước rồi nói chuyện sau. Thím quý cái xe đến mức nào? Mọi người đều thấy rõ mà. Nếu bị chúng ta làm hỏng, thím chắc chắn sẽ đau lòng. Lập tức tất cả đều im lặng. Ai cũng biết rõ con người thím. Lòng nhiệt tình có, nhưng ai cũng sợ phiền phức. Không ai muốn tự hại mình. Thế là chúng tôi quyết định gọi báo cảnh sát, đồng thời gọi xe cấp cứu. Có cảnh sát giám sát, mọi người mới dám cứu người. Nhưng xe cứu thương và xe cảnh sát chạy lòng vòng mãi, mới tìm được đường đến. Lúc này, thím đã mệt, đau đớn, vừa lo vừa giận. Đã bất tỉnh từ lâu. Một số người trong làng kéo Triệu Kế Tổ từ nhà ra. Sau khi được ông ấy đồng ý phá xe ba gác, mọi người mới đập nát chiếc xe, rồi kéo chân của thím ra. Nhưng chân của thím đã bị tắc nghẽn máu từ lâu. Máu không lưu thông nên đã hoàn toàn hoại tử. Cuối cùng, chân trái của thím bị cắt bỏ. Chân phải cũng không thể duỗi thẳng hoàn toàn nữa. Sau khi tỉnh dậy nghe bệnh viện thông báo, thím liền làm ầm ĩ om sòm, yêu cầu cả làng phải bồi thường tiền. Đường này xây ngay cạnh làng, mỗi người đều có trách nhiệm trông coi. Bây giờ đường này xảy ra chuyện, mỗi người đều phải chịu trách nhiệm. Cô nói thế là ý gì? Chúng tôi đã tốt bụng đưa cô vào bệnh viện. Thậm chí tiền viện phí còn do bà Ngô ứng trước cho cô. Hẳn 1.000 đồng đấy. Cô không cảm ơn thì thôi, lại còn lật ngược tố cáo chúng tôi. Nhìn xem, nếu các người không làm sai chuyện gì, sao lại tự nguyện bỏ tiền ra? Các người bỏ tiền rồi, tức là có tật giật mình. Các người sợ tôi kiện ra tòa, sợ bị xử lý mới đưa tiền. Chuyện này chưa xong đâu, tôi nói cho mà biết, chuyện này chưa xong đâu. Cô nghĩ 1.000 đồng là đủ sao? Tính cả tiền mất thu nhập và tổn thất tinh thần, mỗi nhà phải đưa tôi ít nhất 10.000 đồng. Nếu không thì tôi không bỏ qua đâu. Dù gì tôi không còn gì để mất. Chết tôi cũng kéo theo đám già các người làm đệm lót. Bà Ngô vốn là người hiền lành, luôn nhỏ nhẹ không tranh chấp với ai trong làng. Nhưng sau màn mắng chửi của thím, bà bị tức đến mức phát đột quỵ, phải nhập viện. Sau vụ ồn ào này, không ai dám đưa tiền cho thím nữa. Mỗi người cầm quà đến nhà tôi, hỏi thăm sức khỏe mẹ tôi. Cũng nhờ con trai chị hôm đó nhắc chúng tôi phá chiếc xe ba gác cứu người. Nếu không, giờ chúng tôi khó mà giải thích được. Nếu không, bây giờ chúng tôi thật sự không thể rửa sạch tội rồi. Qua cuộc trò chuyện của họ, tôi mới biết nguyên nhân quan hệ giữa thím và mẹ tôi trở nên tệ như vậy vẫn là vì vấn đề tiền bạc. Hóa ra Triệu Kế Tổ đã quen một cô gái ở làng bên. Gia đình cô ấy yêu cầu xính lễ 10 vạn mới chịu gả, để Triệu Kế Tổ cưới vợ. Thím đã nảy ra ý định nhằm vào mẹ tôi. Thím giới thiệu mẹ tôi cho một ông già sắp qua đời ở làng bên, nói rằng nếu mẹ tôi cưới ông ấy, sau đó giải quyết ông ta, thì tài sản sẽ thuộc về mẹ tôi. Đổi lại, mẹ tôi phải trả thím 20 vạn làm phí giới thiệu và cảm ơn. Chính vì chuyện này mà mẹ tôi đã cắt đứt quan hệ với thím. Những năm qua, gia đình tôi đã giúp đỡ thím không ít. Đồ ăn, đồ dùng đều chia phần cho thím. Thím không biết ơn cũng không sao, nhưng còn quay sang cắn lại như vậy. Những ngày này, không ai trong làng đến thăm thím. Con trai thím bận chơi game ở nhà, không màng đến sống chết của mẹ. Con chồng thím thì khỏi phải nói. Khi thím không còn gì để lợi dụng, ông ta liền biến mất. Thím nằm viện một mình. Không bao lâu sau thì xuất viện. Thím nghe nói con đến gây rối ở cục giao thông, đổ lỗi cho việc đường làm chậm nên mới gây ra tai nạn. Nhưng cục giao thông đã lập tức đưa ra video giám sát chứng minh chính thím đã tự ý dỡ bỏ rào chắn được đặt ở đầu đường bởi cục giao thông. Tuy nhiên, vì lý do nhân đạo, cục giao thông vẫn bồi thường cho thím một khoản tiền để thím trả hết nợ viện phí. Đến nhà nước còn chịu đưa tiền cho tôi, mà các người cứ chần chừ mãi, đến 1 vạn đồng cũng không chịu bỏ ra. Có phải các người muốn chống đối nhà nước không? Tin tôi đi, tôi sẽ tố cáo các người, cho các người bị xử tử hết. Dân làng không ai để ý đến thím. Thím ngồi ở đầu làng chửi mắng, cũng chẳng ai đói hoài. Cuối cùng, thím chống nặng đi gõ cửa từng nhà gây rối. Dân làng thật sự không chịu nổi nữa. Cuối cùng, họ chạy thẳng đến nhà thím, lôi Triệu Kế Tổ ra và đánh cho một trận. Hãy nhớ lấy, chúng tôi không đánh phụ nữ. Nhưng nếu bà còn gây rối, chúng tôi sẽ đánh con bà.